thu thập vật chứng. Dân. Giang Bưu. Đại ca, bảo các anh em theo dõi sát sao Nguyễn Nhật Lai. Có tình hình gì gấp rút báo cáo. Cậu làm theo là được. Một đồng đại dương 26,7 gram. Sản xuất 3.000 đồng mỗi ngày. Phế liệu hao tổn 1/4. Nồi nung liên tục 24 tiếng đồng hồ. Mỗi ngày 2 lò. Ăn cơm thôi. Không khớp. Cái gì không khớp? Cái gì? Nếu không vì thế anh đang làm việc quan trọng, em đã cho anh một cái bạt tay rồi. Nồi nung không khớp. Anh đi đâu vậy? Trời tối thế này anh mặc thêm áo vào. Được. Nồi khô gì chứ? Anh Thẩm, là tôi Nhật Lan. Vừa nãy tôi tra ra rồi. Dung lượng nồi nung chúng ta thu được hôm nay chỉ có 50 kg. Dù nó có hoạt động suốt ngày đêm cũng không thể đạt đến sản lượng 3.000 đồng mỗi ngày. Thế nên hôm nay rất có khả năng chúng ta đã khám xét một hiện trường giả. Được, tôi biết rồi. Bắt đầu từ ngày mai 3 ca đảo thành 1 ca. 3 ngày ngủ buổi tối làm việc. Không được sự cho phép không ai được ra khỏi đây. Bảo vệ canh giữ 24 tiếng đồng hồ. Đội trưởng Lâm, mỗi ngày chỉ còn 1 ca không thể đảm bảo sản lượng. Lúc nào đó ca ra và trách tội. Tôi chịu trách nhiệm việc này. Anh chỉ phụ trách sản xuất. Hiểu chưa? Nhưng gì đây? Có chuyện gì? Thằng này giấu tiền. Quỳ xuống. Quản đốc, tôi chỉ nhất thời hồ đồ. Con gái tôi bị bệnh. Quy tắc chính là quy tắc. Từ nay về sau, các người ai chân tay không sạch sẽ sẽ có kết cục giống hắn. Làm việc đi. Đại ca, sao thế? Anh em theo dõi Nguyễn Nhật La nói
Xưởng giả của chúng ta bị Ngụy Nhật Lai nhìn thấu rồi. Nhìn thấu bằng cách nào? Chúng ta bố trí máy móc theo danh sách quản đốc Chu đưa, nhưng do thời gian gấp rút, dung lượng nội nung không khớp với sản lượng. Chỉ có một sơ hở này. Đơn của tôi không có vấn đề gì, là tự các anh chấp hành sai sót đấy. Im mà. Nhưng Vương, đích thân cậu đi theo dõi. Dù thế nào cũng không được để cho hắn biết sự tồn tại của chỗ này. Tôi hiểu. Não cậu bị uống bao nhiêu nước vậy? Chút việc này cũng làm hỏng. Nói đi. Khai gia, sau khi việc này qua đi, tôi mặc ông xử trí. Nhưng bây giờ có thể cho các công nhân rút trước không? Bây giờ rút chẳng khác nào đâm đầu vào họng súng của Thẩm Đồ Đăng. Không thể rút, giữ đến cùng. Tôi sợ họ sẽ cố xông vào. Tôi chỉ sợ họ không xông vào. Ông muốn hễ nằm trong phạm vi cách xưởng 100 yard, giết không cần hỏi. Vậy Thẩm Đồ Nam hắn biển thủ, chính hắn làm tiền giả. Chúng ta làm việc theo thông lệ rồi, súng không có bắt, ngộ sát. Vậy Vang nói thế nào với phía ông Tống? Gián đã đóng thuyền, có nói hay không thì làm được gì? Trời sập xuống còn có chị cả gánh, không sập xuống đầu chúng ta là được. Xem ra cục cảnh sát và sở quân Pháp sớm đã cùng một ruột rồi. Vậy làm theo lời anh Thẩm, triển khai tìm kiếm diện rộng ở áp Bắc. Tôi không tin không tìm ra. Trên lý thuyết thì có thể, nhưng thời gian không kịp. Họ có thể hủy chứng cứ bất cứ lúc nào. Chúng ta chỉ có thể tương kế tự kế. Là sao? Số đuôi 665 bán theo chúng ta từ nhà sách Phương Đông. Có cần cắt đuôi không? Không cần, cứ để họ bán theo. Dừng lại. Theo dõi sát sao Thẩm Đồ Nam và Ngụy Nhật Lai là được. Những người khác không cần lo. Xe kéo. Anh đi đâu? Phố Tất Bảo. Đi, bám theo. Lại nhìn. Để vào trong. Bọn ngựa bắt da chim sẻ trực sặc tiếp theo trông cậy vào tổng quân. Tăng lương cho cậu rồi cơ mà. Sao vẫn phải sống ở đây vậy? Phòng ốc sơ xài dột nát thế này, sẽ không có cô gái nào thích cậu đâu. Bây giờ tôi cũng không có thời gian nghĩ đến chuyện đó. Một thân một mình không phải lo cho ai. Công việc rất quan trọng, gia đình cũng quan trọng không kém. Tục ngữ có câu thành gia lập nghiệp, cậu nên xây dựng gia đình trước, cuộc sống mới ổn định rồi mới lập nghiệp. Mài dao chẳng nhỡ việc chặt củi, biết chưa? Phải.
Anh ngồi đi, tôi rót trà cho anh. Anh Thẩm, đây là bạn của tôi, từ quê lên đây nhờ cậy tôi. Đây là anh Thẩm, ân sư của anh. Chào anh Thẩm. Chào cô, tôi tên là Ngư Xuân Miêu. Tôi biết anh chính là anh trai của cô Thẩm đúng không? Cô biết Cận Chân sao? Mấy hôm trước cô ấy có đến nhà chơi. Hai chúng tôi nói chuyện đến tận đêm khuya. Thực ra từ lâu tôi đã nghe nói anh là người có tiếng nói ở bến Thượng Hải. Cô nghe nó nói phát lác làm gì? Không cần đâu, anh ngồi xuống nói chuyện, ngồi đi nào. Cúng con, rót nước. Không phải đâu, tôi nghe cha của Cúng con kể đó. Anh ấy nói là phòng khách nhà anh còn trọng hơn cả từ đường của thôn chúng tôi. Cái bếp gì ở nhà bếp chỉ cần bật lên là có lửa, không cần phải nhét thêm củi. Nè, anh Thẩm, cái này là gừng lát mật ong của quê chúng tôi. Anh ăn thử đi. Anh đừng khách sáo. Rất ngon. Anh thích hả? Chỗ này hơi ít, anh cầm về cả đi, mang về cho cả cô Thẩm nữa. Lần sau tôi sẽ mang lên nhiều hơn. Anh phải dạy dỗ Cúng con thật tốt đó chứ. Cậu tên là Cúng con à? Phải. Từ địa phương của Giang Tây sao? Đúng vậy, ở quê chúng tôi con trai đều lấy tên con vật. Tên xấu dễ nuôi. Cúng con, nghé con gì cũng có hết. Sau này tôi cũng phải đổi cách gọi thôi. Tôi sẽ gọi cậu là Cúng con. Mong cậu sẽ sống thật lâu, bình an vui vẻ. Cảm ơn anh. Không có gì Cúng con. Gọi thế có sao đâu. Cúng con, Cúng con. Chán sống rồi à? Muốn ngủ thì tôi cho ăn viên kẹo đồng. Ngủ cả đời luôn khỏi phải dậy nữa. Thôi bỏ đi. Hôm nay chắc là không có việc gì đâu. Đi ăn cơm đi. Cảm ơn anh Bưu. Anh Bưu đúng là tốt bụng. Lùi xe. Mì xong rồi đây, mau ăn đi. Của anh đây. Trông có vẻ ngon đấy. Cảm ơn. Cô ngu rất giả rồi. Tôi không phải cô gì đâu. Anh cứ gọi tôi là Xuân Miêu là được. Được, tôi sẽ gọi cô là Xuân Miêu. Kể cho tôi nghe chuyện hồi nhỏ của cô ấy đi. Anh ấy sao lại căng thẳng thế? Hồi nhỏ hay bày trò gây chuyện lắm sao? Đâu có. Cũng còn nhát gan lắm. Anh ấy còn chẳng dám trèo cây. Lần nào anh ấy muốn ăn hoa quả, Toàn phải gọi tôi là chị, để tôi trèo lên hái cho anh ấy. Hồi nhỏ cậu cũng khôn đấy nhỉ? Hồi nhỏ thì khôn lắm, bây giờ thì hết khôn rồi. Dũng lắm. Sao lại nói là bây giờ có ý Dũng? Áp tải xe thôi mà cũng bị tai nạn. Suýt nữa thì mất mạng luôn rồi. Thiệt quá rồi còn gì nữa. Nói ít thôi, anh nói xem anh kiếm được mấy đồng. Đây là công việc của ngân hàng trung ương. Sao? Xuân Miêu, chuyện này thật sự là tại tôi đã quá sơ suất, không bảo vệ được cho Cúng con. Anh Thẩm, chuyện này không thể trách anh được. Anh chỉ là chân chạy giặc thôi. Anh không phải cảnh sát cũng chẳng phải bộ đội. Sao lại phải mạo hiểm như vậy? Anh thấy có đúng không anh Thẩm? Ngô Xuân Miêu, em nói ít thôi. Xuân Miêu nói không sai. Là người làm trong ngành tài chính, đúng là chúng ta không cần và cũng không nên tự dấn thân vào nguy hiểm. Nhưng hết cách. Rất không may, chúng ta đang sống trong một thời đại rất bất ổn. Để giành được sự hòa bình phồn thịnh cho đời con cháu sau này của chúng ta nhất định phải đồng tâm hiệp lực, chết không từ nan. Quá ra anh là Hồng Quân sao? Ngô Xuân Miêu, quỷ hóa quá. Ngô Xuân Miêu ngồi xuống. Ngô Xuân Miêu, anh ấy theo Quốc dân đảng.
Xin lỗi anh, tôi lỡ lời. Không sao. Xuân Miêu này, sao cô lại cho rằng tôi là Hồng Quân? Những lời anh vừa nói tôi cũng từng nghe Hồng Quân nói. Đồng tâm hiệp lực, chết cái gì gì đó. Lúc đó mẹ tôi nghe xong mà nước mắt chảy ròng ròng, chỉ mong tôi gia nhập với bọn họ. Xin lỗi anh, Xuân Miêu còn nhỏ tuổi, em ấy nghĩ gì nói đó. Không sao không sao. Thật ra tôi cũng muốn nghe thử xem cô ấy muốn nói gì. Tôi muốn tìm hiểu rốt cuộc người dân thôn quê Giang Tây nghĩ thế nào về Hồng Quân. Bọn chúng đều là thổ phỉ. Bọn chúng cướp của giết người, làm đủ việc ác. Tôi quyết không đổi trời chung với chúng. Xuân Miêu, tôi muốn nghe suy nghĩ thật sự của cô. Vậy nên cô hãy nói sự thật cho tôi nghe. Có lỡ lời cũng không sao, tôi không trách cô đâu. Cô đừng nhìn cậu ấy, cứ nói cho tôi nghe đi. Nói đi. Tôi nghe người lớn ở quê nói Quốc dân đảng chẳng được mấy hơi nữa đâu. Em điên à Nguyễn Nhật Lai? Anh ấy bảo em nói mà. Anh, xin lỗi anh. Nói tiếp đi. Cha tôi còn từng nói trong Quốc dân đảng toàn mấy kẻ tham ô đốt túi. Nói mồm thì hay lắm, nhưng chẳng thực hiện được chính sách nào cả. Bất kể là chính sách gì, xuống phía dưới đều biến thành chính sách ác độc hại người dân. Mấy năm nay, nếu không phải vì không sống nổi nữa, thì ai lại muốn dùng lên chứ? Nếu như có cơm ăn, thì ai lại muốn liều mạng tham gia cách mạng chứ? Người nghèo bị quốc dân đảng ép phải dùng lên. Lúc đó tôi đi theo chiếc xe đó suốt dọc đường, đi qua đường Hộ Thái rồi vào áp Bắc, cuối cùng đến chỗ này, xưởng sắt Tà Kiều. Bên ngoài xưởng sắt có rất nhiều lính canh ngầm. Bên ngoài trông rất bình thường, nhưng thực ra canh gác rất nghiêm ngặt. Anh Thẩm, tôi nghĩ hang ổ làm tiền giả thực sự rất có thể là chỗ này. Nhưng bây giờ cục cảnh sát và sở quân pháp đều không trông cậy được nữa, chỉ có thể tìm ông Tống đi điều động người của đội cảnh sát thuế. Gọi cho ông Tống. Dân. Không có ai nghe máy. Gọi lại đi. Vẫn không có ai nghe. Anh ơi, có phải ông Tống đó cố tình không nghe điện thoại của chúng ta không? Không phải đâu. Vụ này do đích thân ông ấy giao cho tôi làm. Ông ấy chắc chắn sẽ chịu trách nhiệm đến cùng. Nhưng chúng ta không thể đợi được nữa. Họ có thể chuyển đi bất cứ lúc nào. Tổng quân, chuyển lời đến thư ký của ông Tống. Bảo ông Tống đọc được lời nhắn thì cử người chi viện ngay lập tức. Dân thưa anh. Anh ơi, tôi còn có thể đi báo cho các anh em hội xe kéo. Bọn họ có thể đợi ở cổng xưởng Tà Kiều tiếp ứng cho chúng ta. Được. Làm vậy liệu có nguy hiểm quá không? Dù gì thì chúng ta còn chẳng có súng. Ai bảo không có súng? Đi. Làm gì đấy? Ngân hàng Trung ương kiểm tra theo lệnh, không được, không ai được vào. Tránh ra. Anh Thẩm cẩn thận.
Cẩn thận, cẩn thận. Anh. Trèo qua từ chỗ này. Các anh em đến cả rồi đây. Cảm ơn. Mấy người hỏi Xuân Miêu đã vào trong rồi. Xuân Miêu, sao cô ấy lại đến đây? Sao cậu không cản cô ấy lại? Tôi không cản nổi. Cô ấy đâu rồi? Cô ấy lẻn vào trong từ cửa sau rồi. Lùi lại. Bỏ hết súng xuống. Bỏ xuống, bỏ xuống. Nếu không ông này sẽ bắn chết hắn. Anh Hào, tất cả bỏ súng xuống. Bỏ xuống. Các anh em, tôi biết mọi người đều bán mạng cho người khác chỉ để nuôi sống gia đình. Vụ án này, thẩm mổ tôi chỉ bắt đầu xỏ, không truy cứu đồng phạm. Anh Hào, ôi trời đất ơi, ai cho em đến đây? Em mà không đến, bây giờ anh đã thành cái xác rồi. Trời ơi, nhiều tiền thế này sao? Toàn là tiền cả đây. Làm ra kiểu gì vậy? Trong đội không có tiền. Ôi trời ơi, số tiền này đủ mua cả Thượng Hải luôn đó. Ở đây có vàng thỏi. Khai ra đi, chủ mua là ai? Biết rõ còn hỏi thì chán lắm anh Thẩm. Cậu quyết tâm cùng một ruột với đám sâu mọt đó sao? Đội trưởng Lâm, trước đây cậu đâu có như vậy. Trước đây khi Lâm mổ một lòng vì đất nước, cũng đâu có thấy anh chiếu cố tôi. Nếu bây giờ cậu khai ra, tôi có thể xin giúp cậu. Cảm ơn. Không cần. Cậu tự tin đến vậy à? Cậu nghĩ lần này bọn chúng bảo vệ được cậu sao? Không thử sao biết được. Anh Thẩm, tôi biết anh có cơ, nhưng lần này Lâm mổ tôi cũng chẳng vừa. Anh Thẩm, anh Thẩm, phía sau còn có một căn phòng bí mật. Bên trong toàn là thuốc viện sống. Cậu giỏi lắm. Chính phủ đưa ra lệnh cấm thuốc viện, vậy mà các cậu vẫn dám làm. Gan to tây trời. Rủi ro càng cao lợi nhuận càng lớn. Bọn họ điên rồi. Một đám khốn nạn hại nước hại dân. Đưa cậu ta ra ngoài. Rõ. Tổng quân Nhật Lai, mang tất cả số thuốc viện sống và tiền giả về để làm chứng cứ. Nhưng các anh em bế đi. Được. Nào. Mau lên. Anh cẩn thận. Người ở bên trong nghe cho rõ đây. Chúng tôi là cảnh sát. Dư Chí Anh đã bao vây các người rồi. Nếu muốn sống, Nhật Lai thì buông vũ khí đầu hàng. Phó cục trưởng Dư, chúng tôi là người của Ngân hàng Trung ương, đã bắt được tội phạm rồi. Đừng đổ xuống. Bắt được rồi. Phó cục trưởng Dư, bắt được rồi. Đi. Nổ súng. Các anh em, ngoài đội trưởng Lâm là người phe mình ra, những kẻ khác đều là tội phạm làm tiền giả, được giết không tha. Bọn họ đều muốn giết người diệt khẩu đó anh. Nếu còn không đi thì sẽ chết hết. Làm thế nào đây? Đi hướng nào bây giờ? Đằng kia có cửa sau. Em vừa vào từ cửa sau. Đi mau. Anh.
Nấp đi. Anh Hào, mọi người đi trước đi, tôi yểm hộ cho mọi người. Nhĩ Đản, mau lên, mau cứu cậu ấy. Các anh em bắn hết sức cho tôi. Hôm nay chúng ta phải trừ hại cho dân. Phía trên có mai phục. Đi mau, đi mau. Đi mau, đi mau. Anh em, tôi xử các người. Xông lên, xông lên. Sumiêu, hôm nay cảm ơn cô. Nếu không có cô, mọi người đều đã chết rồi. Anh Tiểu Ngụy, Nhị Đản chết rồi. Nhị Đản chết rồi. Người anh em Hổ Hào, yên tâm đi, tôi nhất định sẽ đòi lại công bằng cho các anh em kéo xe. Chết oan uổng hôm nay. Anh hãy tin tôi. Tôi thay mặt Ngân hàng Trung ương cảm ơn các anh. Anh Thẩm, anh vất vả rồi. Dưỡng thương cho tốt. Mau vào trong đi. Nhật Lai, chăm sóc cho Xuân Miêu. Tổng quân, trữ ảnh tra bảo quản thật kỹ. Đây là bằng chứng thép. Dân thưa anh. Anh Thẩm, sao thư ký Lục lại đến đây? Ông Tống mời anh đến dinh thự gấp. Bây giờ sao? Phải. Tôi đang nhét nhát, cậu đợi tôi một lát. Được. Khang Gia, phó cục trưởng Dư. Chột dạ rồi chứ gì. Đến đây tự chui đầu vào lưới à? Cậu đồ nam, nguôi giận đi. Lúc nãy chắc là chúng ta có chút hiểu lầm. Có phải hiểu lầm hay không? Lát nữa xem chứng cứ là biết. Dọn dẹp hiện trường sạch sẽ rồi đúng không? Nhưng tôi nói cho các người biết, chỉ cần Thẩm đồ nam đâu còn sống thì tôi sẽ theo đến cùng vụ này với các người. Làm tiền giả buôn lậu thuốc viện để tôi xem ông Tống và chủ tịch Tưởng có tha cho các người không. Vào trong cả đi. Có chuyện gì gặp ông Tống rồi nói. Được. Mời. Sao rồi? Đỡ hơn chưa? Không được, vẫn đau lắm. Bị thương gân cốt phải mất 100 ngày. Mấy ngày tới em ngoan ngoãn ở yên trong nhà đi. Sao lại bắt tôi? Bọn tôi ngay thẳng, sao lại bắt bọn tôi? Nguyễn Nhật Lai, anh định giải quyết chuyện này kiểu gì? Anh kích động thế để làm gì? Chúng ta sẽ bị bắt đấy.
Không được, anh phải đi tìm anh Thẩm. Em tự về được không? Được, được, anh đi đi. Cô Thẩm. Nhược Lai, tôi đến tìm anh Thẩm. Anh ấy có nhà không? Vẫn chưa về. Nghe nói hôm nay chuyện ở xưởng tiền giả rất dữ dội. Thế mà anh lại không bị thương chút nào. Mạng lớn đấy nhỉ. Chuyện này còn phải cảm ơn cô. Cảm ơn tôi? Sao lại cảm ơn tôi? Nếu cô không nổ súng cứu chúng tôi thì chúng tôi đã chết ở đó rồi. Anh nghĩ nhiều rồi. Tôi chỉ là một kỹ sư, đâu phải tay súng bắn tỉa. Trên người cô còn dư mùi thuốc súng đấy. Đúng vậy, tôi bị ám mùi lúc thử súng ở xưởng vũ khí. Anh mà dám đồn dớ dẫn, tôi sẽ kiện anh đấy. Phải rồi, tuần sau anh đi cùng tôi đến bãi tập bắn. Tại sao? Anh nghĩ đi, tình hình hôm nay nguy hiểm như vậy. Tôi nghĩ anh nên tập bắn súng thì mới có thể tự bảo vệ mình tốt hơn được. Cũng có thể bảo vệ anh tôi được tốt hơn. Được, đợi giải quyết xong chuyện này rồi tôi sẽ đi học. Lần này chắc sẽ làm anh thất vọng đấy. Chuyện lần này dính líu đến cả cục cảnh sát và sở quân Pháp. E là họ sẽ xử lý nội bộ. Tuyệt đối không thể nào. Chỉ cần có anh Thẩm ở đây thì ai cũng đừng hòng thoát khỏi sự chế tài của pháp luật. Mong là vậy. Anh ơi, anh ơi, bọn Khương Hổ Hào bị bắt đi rồi anh. Anh Ông Tống đã biết được sự thật chưa hả? Anh đã nói với mấy chưa? Nói rồi. Thái độ của họ ra sao? Anh, sản xuất tiền giả buôn bán thuốc viện đều là tội chết cả. Thế mà cũng nhịn được sao ạ? Ông Tống có khó khăn gì sao? Có người uy hiếp ông ấy à? Là phía Nam Kinh sao anh? Chính trị là nghệ thuật của sự thỏa hiệp. Sau này từ từ rồi cậu sẽ hiểu. Tại sao phải thỏa hiệp hả anh? Không phải, chuyện này không thể nào bỏ qua như vậy được. Ngày mai sẽ mở cuộc họp báo, tuyên bố kết án tiêu hủy toàn bộ tiền giả, rồi tìm 2 kẻ chết thay ra gánh tội. Là chuyện này coi như xong. Anh, vì sao phải tìm kẻ chết thay? Chúng ta có chứng cứ vững như bàn thạch kia mà. Cấp trên, cấp trên lệnh cho chúng ta trả lại toàn bộ chứng cứ. Cấp trên nào cơ? Ai có quyền? Cấp trên chính là cấp trên. Đâu ra nhiều, tại sao vậy? Nhược Lai, vụ án này dính líu quá rộng quá sâu. Xưởng sắt Tà Kiều này còn được trong nội bộ gọi là xưởng 17. Ngoại trừ giúp họ kiếm tiền ra, nó còn cung cấp kinh phí hoạt động cho cả sở quân Pháp. Việc này đã được cấp trên âm thầm cho phép, nên chỉ có thể dừng tại đây. Kinh phí của bọn họ đều do chính phủ ủy thác cho ngân hàng trung ương chúng ta chuyển khoản. Nếu không đủ thì họ có thể yêu cầu hoặc lấy thêm. Nhưng mua bán tiền giả và thuốc viện đều là việc làm hại nước hại dân. Người ở Nam Kinh điên hết rồi sao? Ngụy Nhược Lai, cậu thực tế chút được không? Tôi thực tế, đúng, chúng ta phải thực tế. Thế nào? Bọn họ làm chuyện như vậy, chúng ta phải thực tế sau đây. Anh,
Nếu ông Tống không lo chuyện này thì chúng ta tiếp tục báo cáo lên cấp cao hơn. Chủ tịch Tưởng không thể nào bỏ mà. Cứ tiếp tục thế này thì đất nước chúng ta sẽ tiêu đời mất. Được rồi, chuyện này đã chấm dứt rồi. Những gì nói được làm được tôi đều thử hết rồi, vậy nên tôi mới bỏ cuộc. Vậy chúng ta công khai chứng cứ ra bên ngoài, để người dân biết là họ đã làm những chuyện gì. Áp lực từ dư luận sẽ khiến họ phải thúc thủ. Anh sẽ không có tờ báo nào dám đăng hết. Cổ đông thật sự đứng phía sau xưởng 17 là nhà họ Khổng và chị cả. Khang Gia và Dư Chí Anh chẳng qua chỉ là bọn tép triêu mà thôi. Trễ đó một nát thì chặt bỏ vài cành, có ý nghĩa gì đâu. Nhật Lai, xin lỗi. Xin lỗi vì khiến cậu phải thất vọng. Tôi cũng thất vọng về bản thân. Vậy cái chết của anh Hào và đám anh em là vô nghĩa rồi sao? Lẽ nào người dân bị tiền giả hại đều là đáng đời à? Chân tướng mà họ dùng tính mạng để đổi lấy đều bị chôn sống thật rồi hả anh? Các bạn ký giả, hoan nghênh các bạn đã đến. Vụ án tiền giả lần này ở Thượng Hải do Ngân hàng Trung ương chúng tôi phụ trách, phối hợp cùng Cục Cảnh sát Thượng Hải và chi đội trinh sát của Đảng tại Thượng Hải. Trải qua 10 ngày bố trí và điều tra, giờ hôm qua chúng tôi đã thuận lợi phá được vụ án, triệt phá được sào quyệt làm tiền giả ẩn náu tại xưởng sắt Tà Kiều của ấp Bắc Thượng Hải. Chủ mưu đứng đằng sau đã được chứng thực. Là Lưu Chí Tân, Cục trưởng phân cục áp Bắc, Cục Công an Thượng Hải, và Lâm Tiều Tùng, đội trưởng đội trinh sát Sở Quân Pháp, Bộ Tư lệnh Cảnh giới Tùng Hộ. Để thể hiện sự cứng rắn của luật pháp và chế độ, hai người này hiện đã bị bắt giữ, chờ đợi phán quyết. Cái gì? Lâm Tiều Tùng đã phạm phải tội ác tày trời. Hắn không những làm mất hết thể diện của Sở Quân Pháp mà còn khiến danh tiếng của đội trinh sát bị ô uế. Xin mọi người yên tâm, bất kể là gia quy hay quốc pháp, tôi cũng nhất định sẽ trừng phạt cậu ta nghiêm khắc. Tại đây, tôi xin đảm bảo với mọi người về sự trong sạch của đội trinh sát chúng tôi. Bất cứ ai dám làm trái kỷ cương đều không được tha. Tôi đây cũng xin đại diện cho Cục Cảnh sát nói vài lời. Cục Cảnh sát chúng tôi luôn tận tụy để bảo vệ an toàn cho người dân. Sau khi chúng tôi tra ra được sào quyệt làm tiền giả, tôi đã đích thân dẫn đội đến hiện trường, chiến đấu kịch liệt với kẻ xấu. Dù tôi bị thương, nhưng chúng tôi đã bắn chết 10 mấy tên tội phạm ngay tại chỗ. Bọn xấu này rất xảo quyệt. Bình thường thân phận của chúng là phu xe kéo, nhưng thực ra mục đích của chúng là gì? Chính là phát tán tiền giả khắp mọi nơi. Láo tuét! Dư Chí Anh, ông đổi trắng thay đen ngậm máu phun người. Ông không sợ những quan hùng kia sẽ tìm ông đòi bản sao? Cái gì? Những phu xe kéo kia mới thật sự là những anh hùng thầm lặng. Không tin thì mọi người có thể đến xưởng Tà Kiều, đến áp Bắc. Nơi đó đâu chỉ có tiền giả mà còn có cả thuốc viện. Nguyễn Nhật Lai cũng câm miệng. Tránh ra! Buông tôi ra! Buông ra cho tôi! Đợi một lát. Sở trưởng Khang, Nguyễn Nhật Lai là nhân viên của ngân hàng trung ương chúng tôi. Theo lý mà nói thì phải cho chúng tôi đưa về tự xử lý chứ. Không thành vấn đề, bỏ ra đi. Anh, bọn họ có thể một tay che trời, nói hư nói dịu nói trắng thành đen tôi đều sẽ nhịn theo lời anh. Nhưng họ không thể bôi nhọ người tốt.
Anh đã tận mắt chứng kiến những phu xe kéo kia chết như thế nào kia mà. Người chết rồi mà còn phải gánh những tội danh kia sao hả anh? Hoàng Tòng Quân còn đứng đực ra đó làm gì? Tôi cầu xin cậu đó Nhược Lai đi đi. Anh đã quên lời thề khi vào Đảng rồi sao? Anh nhắc tôi phải ghi nhớ nó kìa mà. Anh đã quên chủ nghĩa tam dân rồi hả? Anh làm gì vậy? Đưa đi mau, đưa đi mau. Anh Ngụy, Nhược Lai, đi. Cố Dân Thẩm, cậu coi liệu mà thu dọn bãi chiến trường đi. Các bạn ký giả, xin mọi người hãy yên lặng trong giây lát. Cậu thanh niên vừa nãy đúng là nhân viên của ngân hàng trung ương chúng tôi, nhưng bởi vì cậu ấy không hiểu rõ sự thật trong vụ việc lần này, nên tất cả những gì cậu ấy nói đều là lời phiến diện. Thế nên tôi hy vọng mọi người đừng ghi lại những gì cậu ấy vừa nói, càng không nên lan truyền ra ngoài. Vui lòng giúp đỡ. Bây giờ chúng ta tiếp tục buổi họp báo. Mọi người có thể đặt câu hỏi nếu có. Họ không làm khó cậu đấy chứ? Tôi đã sắp xếp đền bù một khoản tiền lớn cho người nhà của các anh em phu xe kéo đã mất. Họ không làm khó cậu đấy chứ? Tôi đã sắp xếp đền bù một khoản tiền lớn cho người nhà của các anh em phu xe kéo đã mất. Tuy chẳng được ít gì, nhưng có còn hơn không. Còn những phóng viên kia, bọn họ đã nhận hối lộ, sẽ không ai lên tiếng gì sự thật đâu. Có viết cũng không dám đăng. Tôi hiểu. Tìm một nơi uống vài chén đi. Tôi nhịn cũng khó chịu. Anh Thẩm. Anh Thẩm, hôm nay anh làm tôi ngạc nhiên quá. Loại người làm việc dơ bẩn như tôi thì rất bình thường, chức trách mà. Anh thì sao? Ngày nào cũng quần áo bảnh bao ngang nhiên lẫm liệt, hễ đến lúc quan trọng lại hỏng bét. Tôi thật sự tưởng rằng trên buổi họp báo hôm nay anh sẽ hô hào vì dân vì nước đấy. Cảm giác dọn hậu quả cho Khang gia có sướng không? Cả cậu nữa. Trước đây tôi cũng giống cậu, có lòng nhiệt tình và cả lòng chính nghĩa. Nhưng trải qua nhiều chuyện rồi, tôi đã trưởng thành. Cậu đừng nóng vội. Sau này cậu cũng sẽ vậy thôi. Giữ sức khỏe nhé. Anh, tôi nghĩ mãi mà không hiểu. Tại sao chứ? Tại sao người tốt lại không có kết cục tốt? Tại sao chứ? Có một câu nói rất hay: phóng hỏa giết người thắt lưng vàng, sửa cầu sửa đường chết mất xác. Các đời đều như vậy. Nhưng bọn họ đã quên di nguyện của ông Trung Sơn rồi sao? Hay là lời thề chỉ là thứ bỏ đi? Chỉ nói thế mà thôi. Có vài người gia nhập đảng là để thay đổi Trung Quốc. Có những người thì chỉ là để bản thân thăng quan phát tài.
Chúng ta không thể yêu cầu người khác, chỉ có thể giữ vững chí hướng ban đầu. Làm tốt chính mình. Vậy anh có giữ vững chí hướng ban đầu không? Anh có hài lòng với kết quả này không? Tôi không hài lòng. Tất nhiên là không hài lòng. Ông Tống bảo đảm với tôi, nói là vụ án này nhất định sẽ trình lên chủ tịch tưởng. Chủ tịch tưởng nhất định sẽ cảnh cáo những kẻ cần cảnh cáo, bao gồm cả người nhà hắn. Tiền giả sau này sẽ không xuất hiện ở Thượng Hải nữa. Thuốc viện cũng sẽ bị tiêu hủy bí mật. Tôi biết mọi chuyện còn lâu mới đủ. Nhưng mà Nhật Lai mọi chuyện chúng ta làm không phải là phí công toàn bộ nhỉ? Rất nhiều người tưởng tôi quyền cao chức trọng, có vẻ như không gì là không làm được. Nhưng thực tế thì sao? Rất nhiều chuyện tôi đều bó tay bất lực. Ông Khải Sư từng nói, nuốt đá 10 năm cũng khó làm nguội lạnh bầu nhiệt huyết. Làm từng bước một thôi. Dù là ông Trung Sơn thì thời kỳ đầu cách mạng, ông ấy cũng đã thỏa hiệp rất nhiều, huống hồ là chúng ta. Tôi có thể thỏa hiệp cũng có thể nhẫn nhịn. Chỉ sợ thỏa hiệp sẽ thành một thói quen, tôi sẽ biến thành Lâm Tiều Tùng không đâu. Còn không cùng đường với hắn, anh ta cũng từng có nhiệt quyết, cũng có hoài bão, có lý tưởng. Tôi nói là sẽ không. Tin tôi đi Nhật Lai. Chúng ta bỏ qua chuyện này đi. Chúng ta nhìn về phía trước được không? Chỉ cần chúng ta không từ bỏ, chúng ta nhất định có thể thay đổi mọi chuyện. Chúng ta đi gánh cánh cửa tối tăm kia, người chúng ta yêu. Đời sau nữa, của chúng ta mới có thể nhìn thấy ánh sáng thật sự. Nhìn tôi đi. Hãy tin tôi. Tôi hy vọng cậu đừng quên gốc rễ. Không đâu ạ. Bây giờ hãy nhắc lại chí hướng ban đầu của cậu. Đền đáp nước nhà. Nói lại lần nữa. Đền đáp nước nhà. Đền đáp nước nhà. Khắc 4 chữ này vào xương tủy cậu, chảy trong dòng máu của cậu. Nếu cậu làm tôi thất vọng, tôi sẽ đích thân đuổi cậu ra khỏi đây. Nhưng nhớ chưa? Nhớ rồi ạ. Kể từ hôm nay, Nguyễn Nhật Lai chính là học trò cuối cùng của tôi. Tôi vừa là thầy của cậu ấy, cũng là người bảo lãnh chính trị cho cậu ấy. Nhật Lai ghi nhớ rồi. Sau này nhất định sẽ cố gắng không phụ ơn thầy. Tốt. Cảm ơn.
Không sao, đừng sợ. Anh Bưu, mở ra. Lui ra đi. Dân. Vào đi. Đại ca ở trong này. Ngồi đi. Nào. Điều kiện có hạn. Em đừng khóc. Anh vẫn ổn đây mà. Dài 3 năm là anh ra được thôi. Dài 3 năm. Cả đời có mấy cái dài 3 năm chứ. Anh bán mạng cho bọn họ. Bọn họ thì hay rồi. Vừa xảy ra chuyện là để mình anh gánh. Đúng là không phải người. Một đám súc sinh. Em đừng vậy mà. Em không hiểu. Chỉ có gánh họa thì mới là người mình. Sau khi ra tù mới có thể được trọng dụng. Thật đấy, anh thật sự cho là chờ đến khi anh ra họ còn tiếp tục trọng dụng anh à? Nực cười. Đây là mang cho anh à? Để anh xem. Anh ngồi yên đi.
Anh ăn canh trước đi, kẻo nguội. Mau lên, đừng bưng mãi. Ăn đi cho nóng. Hay là em đừng chờ anh nữa, tìm lấy người nào thật thà mà gả đi. Đừng tìm loại người chơi súng nữa, chán nát. Anh lại muốn đá em mà. Hôm nay em nói rõ cho anh hay, không thể được. Lúc trước anh đã hứa với em, trên bia mộ sẽ viết tên em. Anh nói là anh đùa thôi, viết là vợ của Lâm Tiều Tuần. Chính miệng anh đồng ý mà. Đời này em chỉ có hai việc. Việc thứ nhất, tìm anh trai em. Việc thứ hai chính là lập gia đình với anh. Chẳng phải chỉ là vài ba năm sao? Em chờ anh trai chúng ta vẫn là một trang hảo hán. Sao em lại ngốc thế chứ? Anh không đáng đâu. Anh không đáng đâu. Chào anh. Được, anh chờ chút. Xin chào, tôi muốn gửi đồ. Vâng, anh chờ một chút. Anh vui lòng ký tên vào chỗ này và chỗ này. Xuống xe. Mau xuống xe. Mau lên. Nghe nói có người chia một khoản lớn bảo lãnh bọn tôi ra. Là cậu à? Xin lỗi anh Hào. Các anh em đã mất mạng, danh phận cũng chẳng còn. Giữ được núi xanh không lo, không có củi đốt. Mấy người chúng ta còn sống được đã là may mắn lắm rồi. Chuyện này không trách cậu được. Muốn trách thì trách thói đời ăn thịt người này. Bây giờ tôi mới thật sự hiểu được tại sao mấy người ở quê cậu lại muốn gia nhập Hồng Quân không màng sống chết. Tại đây tôi đảm bảo với mọi người, đội trinh sát chúng tôi trong sạch. Cục cảnh sát chúng tôi luôn tận tụy bảo vệ an toàn cho người dân thành phố.
Ngoài đội trưởng Lâm là người mình ra, những người khác đều là tội phạm chế tạo tiền giả, giết không cần hỏi. Thường ngày bọn chúng lấy thân phận người kéo xe, phát tán tiền giả khắp nơi. Cô Thẩm, về rồi à? Sao cô lại ở đây? Đến lúc nào đó? Vừa tới. Anh cũng ăn một bát nha. Được. Bà chủ, cho thêm bát hoành thánh. Sao vậy? Tâm trạng vẫn tệ à? Không sao, sau này sẽ còn tệ hơn. Quen là được. Đây là cái gì? Sách y học. Sách y học. Tôi nghĩ bây giờ có lẽ anh rất cần nó. Sở dĩ anh cảm thấy đau khổ và chán nản là vì đất nước của chúng ta bị bệnh rồi. Quyển sách này chính là phương thuốc. Mỗi khi gặp khó khăn, hơi chút thất vọng với hiện tại, tôi đều mở nó ra xem. Anh cũng có thể thử xem. Có gì không hiểu thì có thể hỏi tôi. Nhất định đừng nói cho anh tôi biết. Em gấp cái này làm gì? Xưởng tiền giả nhiều người chết như vậy, chúng ta cũng phải có chút gì đó chứ. Tiền thật chúng ta không cho được, vậy thì coi tiền giấy như tấm lòng của chúng ta vậy. Tình cảm của anh với cô Thẩm sao rồi? Bọn anh không có tình cảm gì hết, chỉ là bạn thôi. Anh không định cưới cô ấy à? Đã nói là bạn bè rồi mà. Cưới xin cái gì? Nếu anh đã vậy thì anh theo em về nhà đi. Em muốn về nhà là hai chúng ta cùng về. Cha anh rất nhớ anh, thường ngày có nói suốt, em nghe sắp mọc kén lỗ tai rồi. Muốn về thì em về đi. Anh còn gì phải làm ở Thượng Hải? Thượng Hải quá nguy hiểm rồi. Em mới tới vài ngày, xe hơi nổ, đấu súng qua xưởng. Nếu anh không đi sẽ mất mạng luôn đó. Anh bằng lòng. Cũng còn, anh rất tốt. Nhưng anh không hợp lăn lộn ở thành phố lớn. Em thì hợp à? Em cũng không hợp. Lúc trước em cảm thấy Thượng Hải rất tốt, nhiều tiền ít người. Nhưng bây giờ càng ở đây em cảm thấy không ổn. Có gì không ổn? Anh nghĩ xem, hôm đó mấy phu xe kia đã chết thế nào? Họ chết vì cái gì? Nhưng trên báo lại viết họ là tội phạm. Hôm đó anh cũng thấy rồi, rất nhiều nhân vật lớn đều có mặt, nhưng họ đều không nói gì hết. Cũng còn, anh nói xem một nơi mà từ trên xuống dưới tất cả mọi người đều nói dối không chớp mắt. Thật sự rất đáng sợ. Quê ta tuy nghèo, nhưng mọi người tốt bụng, ở cũng yên ổn. Thật ra em cũng không sợ anh chết. Em sợ anh ở Thượng Hải lâu quá, cũng biến thành người như họ. Anh không đâu. Anh không nỡ bỏ công việc hay tại sao? Không dễ gì anh mới vào được ngân hàng trung ương, vừa mới đứng vững. Giờ về quê anh làm được gì?
Hưng Quốc cũng có ngân hàng mà. Đó là của Đảng Cộng sản. Đảng Cộng sản thì sao? Có thù với anh hả? Họ làm tiền giả, bán thuốc viện hay là giết người vô tội. Anh có biết bây giờ chỉ riêng thôn chúng ta đó có bao nhiêu người tham gia Hồng Quân không? Em đừng nói nữa. Anh sẽ không về đâu. Vậy là anh vẫn không đỡ ra cô Thẩm. Em thôi được chứ vậy. Sau này chuyện của anh em đừng lo nữa. Tự lo cho mình là được. Hôm nào em về thì nói với anh mua vé tàu cho em. Anh không đi em cũng không đi. Mà tư bản chỉ có một bản năng sống, đó là tăng giá trị bản thân, tạo ra giá trị thặng dư, dùng phần bất biến của mình, tức là tư liệu sản xuất, để thu hút nhiều nhất có thể lao động thặng dư. Tư bản là lao động chết. Nó như con quỷ hút máu vậy. Chỉ có hút máu lao động mới có sinh mạng. Lao động sống hút được càng nhiều thì sức sống của nó càng mãnh liệt. Chú ý tư thế đứng, hai chân mở rộng tự nhiên, rộng bằng vai. Khi cầm súng, gang bàn tay phải hướng thẳng, sát vào cổ súng. Đốt thứ nhất ngón trò móc vào cò, 3 điểm thẳng hàng. Nhắm thẳng. Bắn. Sức giật mạnh thế. Không sao, quen là được. Nè, thả lỏng chút, giống như vừa nãy. Trọng tâm dịch xuống dưới, mắt nhìn thẳng, hít thở phải đều. 3 điểm thẳng hàng, nhắm thẳng, nhắm chuẩn mục tiêu của anh. Được rồi. Bắn. Xin lỗi. Không sao. Tưởng tượng nó là kẻ địch của anh. Chuẩn bị. Bắn. Rất tốt. Tôi đã đọc cuốn sách cô đưa cho tôi rồi. Cảm thấy thế nào? Anh đọc không hiểu à? Hay là có vấn đề gì? Hiểu thì hiểu, nhưng mà chắc là vẫn còn chút hy vọng. Hy vọng? Ông Trung Sơn vẫn luôn lo cho nước cho dân, vẫn luôn phấn đấu hết mình để cứu nước, phấn đấu đến giây cuối cùng của cuộc đời. Mấy hôm trước, sự việc mà anh đích thân trải qua có phải đã đủ chứng minh sự kiên trì của anh và anh tôi hơi buồn cười không? Các anh nghĩ rằng có thể thay đổi gì đó, nhưng đến cuối cùng chỉ có thể là chính anh bị thay đổi. Việc quốc dân đảng không làm được, các cô có thể làm được sao? Tôi tin nhất định là được. Tôi sẵn lòng dùng cuộc đời ngắn ngủi của mình để chứng minh, dù là mạng sống.
Đúng vậy, giống như anh của anh vậy. Tôi gia nhập Đảng Cộng sản khi ở Đức. Về Thượng Hải thì gia nhập tổ chức. Lúc đầu tôi cũng không hiểu cách mạng là gì, chỉ thích hành động một mình. Cho đến một lần, cấp trên giao cho tôi một nhiệm vụ. Như mọi khi, một mình tôi thực hiện rất thuận lợi. Nhưng khi rút lui, chi viện của quân địch đột nhiên xuất hiện, muốn đánh lén tôi. Một đồng chí bảo vệ tôi kịp thời, nhưng người đó lại hy sinh. Chúng tôi không quen biết lẫn nhau. Thậm chí tôi không biết người ấy tên là gì. Nhưng vào lúc khó khăn nhất, người ấy lại không chùn bước bảo vệ một người xa lạ như tôi, để lại hy vọng sống cho tôi. Còn mình thì hy sinh. Tôi đã buồn rất lâu, mãi vẫn không thể đối mặt. Tôi cảm thấy mình thiếu nợ người đấy, nợ người nhà người ấy. Mãi đến sau này, tôi dần dần hiểu ra, mỗi người trong chúng tôi đều có tên là đồng chí. Chúng tôi có một ngôi nhà chung, tên là tổ chức. Chúng tôi có chung một lý tưởng. Để thực hiện lý tưởng, chúng tôi cùng cố gắng, nên mới đoàn kết một lòng, không phân biệt ai với ai. Từ đó về sau, mỗi lần làm nhiệm vụ, tôi đều ôm quyết tâm phải chết, chứ chưa từng sợ hãi. Vì tôi biết, tôi ngã xuống cũng không quan trọng. Tôi không chỉ có một mình. Sau lưng tôi có hàng ngàn hàng vạn đồng chí. Họ sẽ kiên định đi tiếp về nơi lý tưởng chung của chúng tôi. Chúng tôi tin chắc rằng đất nước này dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản sẽ đi hướng quy hoàng. Chúng tôi tin rằng đời tiếp theo nữa của chúng tôi sẽ được sống trong thế giới hạnh phúc, sung túc và phồn vinh. Đứa trẻ nào cũng được đi học. Người dân tầng lớp thấp có thể thoát khỏi đói rét. Mọi người bình đẳng, ai cũng có cơm ăn. Nông dân không cần nộp đủ loại thuế má nặng nề. Công nhân có thể sản xuất, có thể bán hàng ra thế giới. Ở mọi ngóc ngách khắp thế giới đều nghe được tiếng Trung. Ánh mắt của người Tây không còn là coi thường và trào phúng nữa, mà là yêu thích và khâm phục. Đây cũng luôn là lý tưởng của anh Thẩm. Lý tưởng có thể thực hiện bằng sự cố gắng, chứ không phải chỉ nói miệng. Trừng trị nghiêm kẻ chống Nhật. Hàng ngũ chống Nhật lập tức giải tán. Hàng ngũ chống Nhật lập tức giải tán. Trừng trị nghiêm kẻ chống Nhật. Trừng trị nghiêm kẻ chống Nhật. Hàng ngũ chống Nhật lập tức giải tán. Hàng ngũ chống Nhật lập tức giải tán. Trừng trị nghiêm kẻ chống Nhật. Trừng trị nghiêm kẻ chống Nhật. Hàng ngũ chống Nhật lập tức giải tán. Hàng ngũ chống Nhật lập tức giải tán. Trừng trị nghiêm kẻ chống Nhật. Tẩy chay hàng Nhật. Bọn Nhật Bản
Đội Nam, trưởng phòng đặng. Từ Nam Kinh về gấp trong đêm à? Tình hình nguy cấp, không thể chậm trễ. Trung ương có thái độ gì trước sự khiêu khích của Nhật Bản? Tới phòng làm việc của tôi rồi nói. Được. Một đám quan liêu lại còn dám khẳng định người Nhật sẽ không khai chiến ở Thượng Hải, chấp nhận toàn bộ điều kiện bọn chúng đưa ra. Thế có phải mất chủ quyền để nước chịu nhục không? Sự kiện Phụng Thiên còn đó, phản ứng này của chính phủ cũng chẳng lạ gì. Lần này Nhật Bản tạo ra sự kiện tăng sư Nhật để gây xích mích ở Thượng Hải, mục đích là để khai chiến. Đưa ra điều kiện cũng chỉ để làm màu thôi. Anh nói xem phía Nam Kinh đấy, từ trên xuống dưới không dành thời gian chuẩn bị chiến đấu, ngược lại tranh luận xem làm thế nào để né chiến tranh, không phải buồn cười lắm à? Sếp tranh cãi cho ra lẽ trong cuộc họp, nhưng mấy lão già ở Bộ Quốc phòng không hề để vào tai. Nói ngân hàng trung ương chúng ta làm tài chính không hiểu rõ chiến tranh, bảo chúng ta đừng đảo lộn quyết sách. Nếu họ chịu nghe lời khuyên thì có tới mức mất Đông Bắc không? Ngay cả quan văn Nam Tống cũng luôn nghĩ tới Bắc phạt. Họ thì hay rồi. Trưởng phòng đặng, xét trên tình hình hiện giờ, tôi kiến nghị sắp xếp lại toàn bộ hồ sơ, tài liệu của ngân hàng trung ương chúng ta. Nếu lửa chiến lan tới đây thật, chúng ta chuyển vào khu tô giới, có thể miễn cưỡng duy trì vận hành. Được, anh yên tâm đi, tôi đi sắp xếp, nhờ anh. Được. Sếp uống nước. Nhật Lai, nhà cậu ở áp Bắc, đấy là nơi đóng quân của Lộ quân 19. Hơn nữa cách khu tô giới Nhật rất gần. Nếu thật sự có chiến tranh, chỗ các cậu sẽ gặp nguy trước. Mau chóng thuê một căn nhà khu tô giới, như vậy an toàn hơn. Nhưng tránh ra, tránh ra. Cố lên, cầm cự đi. Nào, đưa anh ấy đi. Cẩn thận, cẩn thận, cẩn thận. Đi đón người tiếp theo. Giang, chuyện gì đây? Đánh nhau với một đám Nhật Bản giữa phố. Bọn chúng đông hơn, đội tuần tra còn giúp bọn họ. Một lũ làm quan mà còn không trung nghĩa bằng phu xe. Cô Châu, nào, đưa cháu. Từ từ thôi, băng gạt. Cô Châu, anh ấy đứt cánh tay, thuốc này của cô không dùng được. Thuốc này đắt lắm đấy, dùng tốt lắm. Cô Châu, từ từ thôi. Cô Châu, đây là thuốc trĩ. Xin lỗi, nhầm rồi. Đợi một chút. Tiểu Ngụy, cố kiên trì. Những người xung quanh cháu toàn là nhân vật tầm cỡ. Tin tức của cháu rất nhanh nhạy. Cháu nói cho cô Châu, người Đông Dương Đoản Mệnh có đánh vào đây không? Chắc chắn sẽ đánh. Mặc dù chính phủ đã chấp nhận toàn bộ điều kiện của người Nhật, nhưng cháu suy đoán người Nhật vẫn sẽ đánh thôi. Vậy phải làm sao đây? Sắp chết rồi à? Người Đông Dương đánh tới đây, nhà của cô phải làm sao? Gần đây mọi người cứ trốn đi đã. Không cần ra ngoài thì đừng ra ngoài rồi. Nếu có điều kiện, tốt nhất là trốn vào khu tô giới. Khu tô giới đắt lắm. Đúng đó, một cô đâu thuê nổi, đúng không? Đây có khác nào đùa đâu. Vậy người dân có cách gì được? Đám quan già Nam Kinh thường ngày chỉ biết lừa tiền người dân, rồi chém gió. Tới lúc quan trọng thì chẳng được tích sự gì. Không đánh trận thì trả lại tiền đây. Lấy lại tiền cho tôi. Lại sắp đánh trận rồi. Lại sắp có người sắp chết rồi. Nước mất còn sông núi, thành xuân cỏ chậm chạp. Thương thời qua ước lệ, chim đau nổi ly biệt. Đọc lại lần nữa. Nhưng con đã nhớ rồi mà. Mẹ bảo con đọc lại lần nữa. Được ạ. Nước mất còn sông núi. Đọc to lên. Nước mất còn sông núi, thành xuân cỏ rậm rạp. Thương thời qua ước lệ, chim đau nổi ly biệt. Trận này xem ra là khó tránh khỏi rồi. Hôm nay là ngày cuối cùng để đáp lại lời đe dọa của phe Nhật. Chính phủ thành phố đã đồng ý mọi yêu cầu của họ. Nhưng không biết bên Nhật sẽ trả lời thế nào. Thị trưởng biết nghe lời thật đấy. Không ngờ lại đích thân xin lỗi phe Nhật, nhưng mọi hoạt động cứu viện không được chống lại hàng Nhật. Vậy tiếp theo có phải cả Thượng Hải đều phải nói tiếng Nhật không? Là áp Bắc. Ngô Xuân Miêu.
Cháy rồi. Cô Châu, cháy rồi, cháy rồi. Cháy rồi, cháy rồi. Cháy rồi, cháy rồi. Đi, mau ra đi. Cô Châu, con tôi mất rồi. Cháy hết rồi. Chồng cô đâu? Cháy hết rồi. Mau cứu quả đi. Cháy rồi, mau cứu quả.